nói. Em xin lỗi chị Tâm. Nhanh. Em nói nào. Nói. Ai qua. Ê từ em xin từ. Nói to lên. Em xin. Em nói to rồi. Nhanh lên, cậu một thật đấy. Bên nào là đứng thế nào? Đứng hẳn hai chân lên. Đứng hẳn chân lên. Xích rồi. Thế thôi. Anh đâu đánh chết. Ê chị. Ai Vinh xem nội. Kìa. Em xin lỗi chị Tâm. Nhanh lên. Ê, nói lại. Nói nhanh. Mẹ, bố mày thích của mẹ nữa.